All right, welcome to the class. Let's study together. Okay, so here I'm gonna use something. All right, it's much better. So here we have the criticism, philosophy, right in English. The question here is, whenever we study English, we need to know how to uh how to speak in English. It doesn't matter how well you read. What matters is how well you can speak. The first word today is the word criticism. Criticism is a noun in English. The second word we are going to have that is criticize. You guys have studied with me. Five guys hasn't studied with me. Joseph, Bill has already studied with me. Okay, but here we need to go through all these words again before we come into new lessons of the no words and no sentences. Criticize and creative. And in this class, I'm going to use 100% English. And sometimes I'm going to add some Vietnamese explanations if you don't understand what I say. So here, let's go. We have criticism, criticize, and creative. Criticism means what people badly badly said about you, what people talk about you in a bad way. Vietnamese for criticism, we have a word like this, lời chỉ trích, lời chỉ trích, hoặc là lời phê phán, chỉ trích, phê phán, the same word. On here, criticize. If you criticize people, you are gonna talk to people in a very rude way. You're gonna judge people. You give bad comments on whatever people do, that is criticize. Khi mình criticize một người nào đó có nghĩa là mình sẽ như thế nào đây? Khi mấy bạn criticize một người nào đó ha, cẩn thận nha. Cái người này á, cái cách mà người ta làm á, là người ta sẽ phán xét mình. Thì khi mà mấy bạn nói là phán xét trong tiếng Anh, thứ nhất là mình sẽ có cái chữ được gọi là phán xét. Phán xét được gọi là judge. Mình judge người nào đó là tôi phán xét người đó. Sau tiếp theo thì mình sẽ có một cái chữ là chữ phê bình. Tôi nhận xét chứ mình phán xét là mình kiểu mà mình rất là negative, rất là tiêu cực, mình nhìn đâu là mình chê đó, cứ chê hoài. Okay, talk about people in a bad way. You always badly talk about them. You talk to them in a very rude way. You make them feel very angry. That is judge. And the next word that we are having that is torment. Đọc là torment chứ không phải đọc là torment, hoặc đọc là torment, không đọc là cò, không đọc là cò, đọc là o. Comment. Mình comment người nào đó on cái gì đó là mình phê bình ai đó về cái gì đó. Đừng dùng gọi là đừng có dùng about nhá. Rồi như vậy bây giờ tôi có nhiều cái lời chỉ trích, hoặc là cô ấy cái sự chỉ trích của cô ấy, cái lời chỉ trích của cô ấy, mình dùng danh từ để mình diễn tả cái cái sự việc. Mình dùng động từ để mình cho người ta biết là đây là cái hành động mà tôi làm. This is the action that that I perform because I want to do this. So here, let's make the situation. Critic is is a person whose is to critic is a person whose job is to complain, is to comment, is to judge. All right, a movie, a song, or whatever it is, that is a critic. You can say that I want to become a critic, a YouTube critic. It means you are going to talk about a movie and you are going to show how you feel and give comments on the movie, let people know what the movie is about. So that is critic. Khi mình dùng cái từ critic là mình để ám chỉ là cái người đó là cái người, công việc của người đó là chỉ trích, là đưa ra nhận xét.
thì ở đây được gọi là người chỉ trích hoặc là cái người phê phán, cái người mà đi nhận xét những cái tất cả mọi thứ cái trên phương tiện truyền thông, thì người ta sẽ dùng từ critic. Criticize là động từ mình phê phán ai đó, criticism là lời chỉ trích, comment là mình nhận xét, judge là mình phán xét. Nhận xét nó ít tiêu cực hơn phán xét. Phán xét là lúc nào cũng nói cái này xấu cái kia xấu, nó không có ok, nó không có nó không có gọi là đáp ứng cái nhu cầu và thỏa mãn cái gọi là cái sự mong muốn của mình. Như vậy ở đây mình đang có cái từ được gọi là đáp ứng nhu cầu đi ha. Đáp ứng nhu cầu qua nó đơn giản là need, ok, need, demands of somebody. Hay hơn là mình sử dụng từ suit the needs of somebody. Không thích nữa thì dùng từ satisfy. Satisfy the the needs được gọi là nhu cầu, ok. Demands cũng được gọi là nhu cầu, hoặc là mình dùng cái từ là thỏa mãn cái sự khát khao. Khi mình rất rất thích cái gì đó thì mình đang có cái từ được gọi là cái sự khát khao, cái sự mong muốn. Ok, see the desire, satisfy the desires of somebody. Rồi bây giờ mình thực hành. Let's practice together now. Alright, và khi mấy bạn làm cái thực hành như thế này này thì mấy bạn phải chú ý là mình phải tạo ra một cái tình huống nha, chứ không phải là mình vô là mình cứ vô là sai nhé. So let's go. I'm gonna say that I criticize students because I want them to see their mistakes. Sometimes my criticism is very negative. It's too negative. Sometimes my criticism is too negative. So when my students listen to my criticism, they are hurt. They are mentally hurt because of the way that I teach. I love judging students. When I judge a student, I will judge her or him about the way that he talks, the way that he uses his grammar, the way that he chooses his vocabularies. So that is me judging him. If I judge students, I can feel that my students are going to become better. But if I continue to judge students too much, can feel that the students are not able to study because they feel so hurt. Comment. I will comment students on their behavior if they cannot perform well in the class. Như vậy khi mấy bạn tạo một cái tình huống, mấy bạn hãy nhớ nha, tạo một cái tình huống như thế này, mình tạo sao mà mình dùng được hết luôn cái khúc này. Cũng như mình có thể nói rằng là tôi trong một số trường hợp tôi muốn trở thành một cái tôi muốn làm việc như là một cái người như là một cái người như là một cái chuyên gia nhận xét thì mấy bạn đang có cái từ được gọi là critic. Khi tôi làm việc với bạn bè của tôi, ví dụ khi tôi học với bạn bè của tôi thường hay phán xét bạn bè, nhưng cái cách mà tôi phán xét họ sẽ giúp cho họ phát triển. Khi tôi phán xét có nghĩa là tôi đưa ra những cái lời nhận xét, tôi nhận xét họ về cái cách mà họ ăn mặc đi, ví dụ tôi nhận xét họ về cái cách mà họ nói chuyện. Khi họ nói chuyện không có thân thiện, khi họ nói chuyện một cách rất là kỳ cục và rất là xúc phạm, thì hôm bữa mình có học cái từ được gọi là xúc phạm, trong tiếng Anh là chữ có tính chất xúc phạm ai đó, thì mình đang có một cái tính từ xúc phạm là chữ offensive. Như vậy khi mà mình xúc phạm người khác là mình dùng cái động từ được gọi là offend. Còn khi mà cái gì đó có tính chất xúc phạm thì mình sẽ dùng offensive để miêu tả. Như vậy những cái lời nhận xét của tôi có tính xúc phạm, hoặc là tôi nhận xét người đó theo một cái cách xúc phạm, thì đây là cái tính từ chỉ là cảm xúc trong tiếng Anh nhé. Rồi như vậy bây giờ mình phải tạo ra một cái tình huống mình xài hết nha mấy bạn, xài hết. Bây giờ mình làm cái tình huống bằng tiếng Việt để cho mấy bạn cảm nhận. Tôi ờ, trong cái trong cái môi trường sống hiện nay, living environment, trong cái môi trường sống hiện nay, bạn sẽ gặp rất là nhiều cái loại chuyên gia đi phán xét, ok, lots of types of critics. Và những cái người này không bao giờ nói chuyện với người khác một cách bình thường,
những người này họ sẽ phán xét tất cả mọi thứ mà họ thấy. Và khi họ phán xét, khi mình nói mình dùng cái từ phán xét, mình phải giải thích cho người ta biết là phán xét là làm cái gì. Là mình nói chuyện với người đó theo một cách tồi tệ, hay là mình nói chuyện với người đó theo một cách nice, hay là mình nói sau lưng người đó, hay nói trực tiếp vào mặt người đó. Và sau khi mình phán xét thì mình có thể dùng là những cái người mà gọi là chuyên gia đi chỉ trích thì gọi là critic, rất là thích nhận xét. Ok, và khi mà tôi làm việc là tôi sẽ nhận xét bạn bè của tôi theo tôi nhận xét bạn bè của tôi về cách nói chuyện của mọi người, tại vì tôi muốn, ok, tôi muốn giúp cho họ trở nên tốt hơn, cho nên tôi sẽ nhận xét. Nhưng nếu tôi tiếp tục phán xét thì họ sẽ cảm thấy tiêu cực, chứ họ không cảm thấy tích cực. Nhận xét thì họ sẽ cảm thấy tích cực và họ sẽ thay đổi, họ sẽ change. But if I judge people, they are not gonna change. They are gonna feel very negative, and they are gonna back away from me. They just want to escape from me. They want to escape from this kind of friend zone. So the way that I judge people is often offensive. The way that, sử dụng có chút that, cái cách mà mấy bạn sử dụng có chút cái cách mà nhé, cái cách mà tôi phán xét mọi người nó rất là xúc phạm. Vậy đó, khi mấy bạn tạo tạo dùng cái tình huống, okay, please create a situation in which you are able to use these words or these words, right? Okay, so let's go. Let's begin from, let's talk to each other. I'm going to be the first one to talk, and then I'm going to ask you guys some questions. Oh, guys, in my life, okay, in my life, I receive lots of criticisms from parents, students, customers, online customers, and even offline customers. So what about you? Okay, what about you, Zan? When you study at school, okay, do you receive criticism from your teacher, and how do you feel about her criticism? Let's go, Zan. Show me, please. Uh, when I study at school, I uh, I received a lot of criticisms from my teacher because when she teach some lesson and she gives me some practice, uh, some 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 exercise to practice. I usually do it do it wrong and uh although it's very easy, so she will criticize me in a bad way, like, oh, it's too easy, or and you cannot do it, and I feel like very confused and very sad. Uh, but uh but being confused, okay, confused. All right, you feel confused. You confuse people by the way that you explain. Confuse, confuse is an action verb, but confused is an adjective, right? You have, okay, the word like confused and confused in English. This is an action verb. This is an adjective in English. Confused and confused. Như vậy khi mình học, mình chú ý một chút xíu nhé. Cái từ confused mà nó đang là tính từ, đó là mình cảm thấy bối rối lúng túng. Còn mà mình confused sau đó là mình làm cho người đó cảm thấy bối rối. Alright, so let's go. Và bây giờ thì mình sẽ lập một cái tình huống mà mình sẽ hỏi bất chợt mấy bạn, và mấy bạn phải đưa ra một cái lập luận của mấy bạn. Và khi hỏi như thế này, và mình có quyền là mình sẽ cắt ngang nhé. I'm gonna cut in. I'm gonna cut in your speaking. Alright, cắt ngang để đưa ra được những cái ý tưởng nó hay hơn. And guys, okay, please give me your English names on your avatar. You need to set your English names on your avatar, right? Okay, criticize, chỉ trích, critic, người chỉ trích, lời chỉ trích, criticism. Do ok, bắt đầu tốt hơn trong cách phát âm, nhưng mà trong cái cách mình sử dụng ngữ pháp thì từ vựng nó đang bị loạn nha. Như vậy khi mà bị loạn thì bên teacher sẽ gõ ra hết. Cái đoạn này thì mình học rồi, nhưng mà cái đó là những cái demo thôi, bây giờ bắt đầu mới do. Alright, ok, xúc phạm mà là động từ thì là offend. Offensive được gọi là có tính chất xúc phạm.
hoặc là mình dùng tính từ thì mình sẽ sử dụng cảm và nói về cảm xúc là được là offensive. So here, let's go. I'm not an offensive person, but offensive people love to be my friends. I don't know the reason why. I'm a teacher, but when I go out, I hang out alone in a coffee shop. Lots of offensive people love to talk to me. They just start okay talking to me okay, about many things in their lives, although I'm not their friend. So here, let's go with Joseph. Okay, Joseph shows me, okay, do you like to be friends with offensive people? And have you ever offended anyone in your life? Let's go, Joseph. Do you want to be friends with offensive people? And have you ever offended anyone in your life? Offend, đây là động từ xúc phạm, mình đi xúc phạm người ta. Còn offensive có nghĩa là mình diễn tả là cái người đó nó có cái tính như thế nào. Offensive là gọi là có tính xúc phạm, hoặc là tạo cảm xúc là bị xúc phạm. Nói chung là dùng tính từ là mình phải dùng to be, hoặc là đặt trước danh từ. Còn động từ là mình dùng nói về hành động. Ok, let's go Joseph, let's go. Um, about myself, I don't really like to be friends with offensive people because um I don't I don't feel so comfortable when I hear people come offend each other because if they are not good or they are not good at some things, we can say it. But We don't here, need to. oh, very okay. It's good. But here, okay, do you remember okay the way to pronounce the word comfortable? This word is not comfortable. It's not like the comfort. Okay, the comfort washing. Okay, washing liquid inside. Okay, at your home. This is not comfortable. This is comfortable. Comfortable. Please remember Joseph. And show me the time. Okay, when you feel so comfortable. For example, you show me okay show me a situation in which you offend your cousins but you feel so good about it. You feel so comfortable in the way that you offend your cousins. Let's go Joseph. Um, I think the situation that when I offend my cousin and I feel so good, it is when we play games, uh, and maybe they lose. Oh wow, very good. Okay, you say that they okay, so I love the way that you use the word that. Okay, that, right? Rất là tuyệt vời khi mà Phát sử dụng vẫn nhớ được cái cấu trúc của đá chứ. Và đây là cái cách mà mình học từ nay về sau ấy. Mình học tất cả mọi thứ bằng văn nói, mình nói đúng ngữ pháp, nói chuẩn và nói dùng cấu trúc phức tạp. Và hãy đặc biệt chú ý đến cái pronunciation được gọi là phát âm trong tiếng Anh. Thì ở đây nó đang dùng từ là I think. All right, not I think. If you say I think, it's going to be like this: playing games. All right. If you play games a lot, will your mother offend you to make you scared of her? Bill, please. If you play games a lot, will your mother offend you to make you scared of her? Yes, I think so. Wow. So what does your mother actually say to offend you? Show me her offensive words. I think my mother will say that playing a lot of game is the reason why it's make my knowledge degrade. Oh, all right. Oh, very good. But here, okay, please remember playing a lot of games. Games, all right. We have the word game, games, a lot of games. Okay, please remember, guys. Joseph, Bill, okay, John, knowledge. We don't pronounce this word like knowledge. We pronounce it like knowledge. All right, offend. People in Vietnam love to offend each other, and I think that offending each other is just like a game.
And do you enjoy, okay, do you enjoy, okay, this kind of, okay, offensive game? People will offend you, but show me what do people actually do to offend each other? Let's go, Zan, show me. Yeah, no, Zan, please. Hello. I don't know whether you two are studying together. If you two are studying together, please, okay, give me the name, okay? Please set the name on your avatar. You need to set a name, okay? Because right now, Zahan, okay, is the name of Zahan only appears on the avatar. So here, Zahan, please set the name, all right? Very good. All right, so guys, please remember this is a debate class. So I'm gonna call in and I'm gonna ask you many questions. You need to force yourself to think fast and use these words. Criticize, all right? Criticism. Ah, who gives you who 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 badly criticizes you as well? John, who badly criticizes you as well? Who often criticizes you in a bad way as well? Severely criticizes. John, please. You see, okay, do you see the word criticize? Who badly criticizes you as well? I think that is my no. I think that when I go to school, my teacher usually sometimes criticize me, but I think not gì? All right. Okay. You say that the teacher often criticizes you. Criticize Yeah. after he, she, it. We should put s at the end of the verb, right? The teacher often criticizes you. So what about Joseph? If your teacher criticizes you, how do you feel about that teacher? And do you still want to study with that teacher? I think I don't feel anything about that teacher because I know they want me to get better, uh and so they do it for me. So Very I still studying with that teacher. Yeah. Do you have any special needs? And do you have any special needs about the way that you want to improve yourself? Special need, một cái nhu cầu đặc biệt, một cái gọi là một cái mình có những cái nhu cầu mà mình muốn cái bản thân mình nó phát triển như thế nào không? Nhu cầu được gọi là need trong tiếng Anh và desires là những cái sự khát khao trong tiếng Anh. So do you have any special needs for yourself, okay, to improve? Like, do you want teacher? Will you will you tell teacher to teach you this way, or will you let teacher teach you in her own way? Show me, please, Joseph. Mm, I want they teach me with their own way because I know all the teacher will very comfortable if they can study with their way and we study with their own way. All right, very good. All right, very good. But here, okay, guys, we don't say with their way. Okay, we say on. Okay, I study by their way. I study by their way. And here, please remember the word thing. We don't say thing. We say think. Think. I reckon that. If you use think a lot, you can use, okay, you can switch to use reckon. Reckon that. All right. Offensive words. Have you, okay, when you hang out with your friends and your friends, if you hang out with your friends and your friends use offensive words, what will you do in this case, Bill, please? If you hang out with your friends and your friends use offensive words, how will you feel and what will you do in this case? In my option,
I don't like people who use offensive words when they go with me because like it's very expletive for people who hear these offensive words. And I think I can advise them to not say the words anymore. You will advise them, okay? Advise, okay? This is a very good word, but that is so soft. It's a soft word. It's not a heavy word. All right, advise somebody to do something. Very good. But here in my option, that is Vietnamese language. That is Vietnamese English. Wow. In my option, you can say that if I if I was if I were given a right to choose, okay? If I were given a right to choose. Trong tiếng Việt ấy, thì trong tiếng Việt mình nói rằng là trong cái gọi là theo cái cách chọn của tôi, thì trong tiếng Anh đó người ta sẽ dùng là nếu mà tôi được chọn, nếu mà tôi được quyền chọn, if I were given a right to choose. Ở đây mình giả sử cho nên mình phải dùng là gọi là lùi thì. Giả sử cho cái gì ở hiện tại thì mình lùi thì thành quá khứ. Lùi thì thành quá khứ không có nghĩa là cái đó nó đã xảy ra. Lùi thì thành quá khứ nó giống như là một cái cách mà mình phải làm, mình phải sử dụng như vậy á, để khi mà người ta nghe người ta biết cái này nó không có thật ở hiện tại và cái người này đang sử dụng cái cấu trúc này. Như vậy if I were given a right to choose, nếu mà tôi được quyền chọn, nó sẽ nghe hay hơn. Và cách thứ hai là theo cái cách theo cái gọi là theo cái cách mà tôi, theo cái sự lựa chọn của tôi, theo một cái gì đấy, thì người ta hay dùng according to. Nhưng mà according to đối với cái số liệu, according to the data, according to this table, according to the information, là according to. Như vậy mình có thể dùng cách mà để mà nó na ná với tiếng Việt là if I were given a right to choose. Đừng dùng là in my option. Alright, don't use according to my option. No, không dùng according to my option. Và ở đây mình sẽ dùng là of, và mình trực tiếp đi kèm vào, có nghĩa là of my option, theo cái sự lựa chọn của tôi. Of my option, không dùng in. Alright, of my option. Let's go. Bắt đầu nhanh hơn nhé. Rồi khi mà mấy bạn học ấy thì mấy bạn hãy nhớ rằng là những cái gì mà mình sai thì mình sẽ sửa ngay trong cái văn nói. Sửa trong văn nói là sửa một cách triệt để, sửa trong văn viết là sửa một cách gián tiếp. Khi mà nói thành công thì viết nó sẽ thành công, là như vậy. Alright, let's go. Confused, confused. Critic. Do you want to become a critic? A critic is a person who always judges, who always comments on everything, because that is his job. He needs to judge the movie because he wants people to know the bad sides about the movie. He will comment on the product because he wants people to know more about the product. It's like the weakness and the strength of everything, the bad side and the good side of everything. Every views into this kind of word will be criticized by a critic. Như vậy khi mà mình nói là tôi sẽ trở thành một cái người, tôi muốn trở thành một cái chuyên gia chỉ trích, có nghĩa là người này sẽ luôn luôn phán xét, người này sẽ luôn luôn đưa ra cái nhận xét. Nhận xét vừa là danh từ vừa là động từ được luôn, cái từ này rất là hay. Và cái giới từ là nhận xét về cái gì đó thì người ta sẽ dùng từ on trong tiếng Anh. Alright, so let's imagine a situation in which you will be you are a critic. Alright, and I would like you to use again reckon, confused and confused in this case. Mình sẽ dùng từ reckon nhé, và confused trong cái bài văn, cái tình huống này. Mình không dùng từ think nữa nha, từ think mình dùng hoài mình sẽ dùng những cái từ này. Dùng từ căn bản một cách lưu loát, một cách thành thạo, sau đó sẽ chuyển hóa lên dùng từ phức tạp. Alright, dùng từ căn bản mà chưa có lưu loát thành thạo thì khi mà chuyển hóa lên dùng từ phức tạp á, nghe nó vấp lắm. Mình cố gắng làm cho nó mượt nhưng mà nó vẫn vấp, nó không có tự nhiên. Cách mình học là cho nó thấm vào máu, thấm sâu vào trong cái bản chất của mình.
Alright. So here philosophy, ở đây có một cái từ mà mình cần, ở đây criticism đã gần xong chút xíu ha. Add vô cái từ philosophy. Philosophy có nghĩa là triết lý, là đạo lý, là những cái gì mà ok là lý lẽ của cuộc sống. Đúng rồi, gọi là lý lẽ của cuộc sống đi cho nó dễ hiểu, chứ triết lý thì khó hiểu. Philosophy of life, lý lẽ của cuộc sống. My philosophy, ok, lý lẽ của tôi về học thuật. My philosophy of studying philosophy. I create studying philosophy. I create, okay, I can create philosophy of life, and this kind of life is only for me, so I can say that I have my own philosophies. I don't need to okay, listen to anybody. So that is okay, the word philosophy. Philosophy thì gọi là lý lẽ, là triết lý có nghĩa là những cái lý lẽ mà nó rất là lý tưởng, những cái lý lẽ nó rất là đúng đắn, ok, theo cái cách riêng của mình hoặc là theo cái số đông thì mình sẽ dùng từ philosophy. Chí lệ, triết lý, lý lẽ về cuộc sống và những cái đạo lý, ok, lý lẽ bao gồm đạo lý và lý lẽ bao gồm những cái lập luận về cuộc sống, cái cách mà con người suy nghĩ, cái cách mà con người sống, cái cách mà con người thì người ta sẽ dùng là từ philosophy. Alright, so let's go. Cái bài này nó hơi khó ha, rất là cực kỳ khó chứ không phải là hơi. Concern, bây giờ ráp với cái từ concern một cái. Um, to feel concerned, it means that you feel very worried. And if you concern something, if you feel concerned, you are worried. All right, so let's go. Let's use this word concerned together. I feel concerned because I am concerned. I'm completely concerned because I have received lots of criticisms from my parents. My mother loves criticizing me. I think her her ways of criticizing are the only methods that she loves to use in order to make her feel so happy in this kind of life. So her criticisms make me feel much better because when I take her criticism into consideration, I will I will be able to recognize my mistakes. Take cái gì đó into consideration có nghĩa là mình nghiêm túc suy nghĩ về cái gì đó, mình khắc cốt ghi tâm cái gì đó. Cũng được đó, mình khắc cốt ghi tâm thì mình có thể dùng từ take cái gì đó into consideration, là tôi nghiêm túc suy nghĩ về cái gì đó. Alright, và bây giờ từ thứ nhất, criticism, mấy bạn phải sử dụng được cái từ này trong văn nói thì mấy bạn qua những cái bài văn khác mình tự động mình nhớ, đọc tới đâu là mình hiểu tới đó. Như vậy thứ nhất criticism, criticize, và tiếp theo take something into consideration. Take cái gì into consideration. Let's go. Will you take your friends' criticism into consideration and show me the reason why you take your friends' criticism into consideration? Let's go with Joseph first, please. Joseph, show me a case in which your friends criticize you and you take their criticism into consideration. Please use criticize and criticism in your case. Let's go, Bill. Let's go, Joseph. Teacher, I don't know what is the consideration means. You take something into consideration. It means you carefully think about something. Mình take cái gì đó into consideration. Thì nguyên cái khúc này nó có nghĩa là mình cân nhắc kỹ lưỡng cái gì đó. Mà cân nhắc có nghĩa là mình suy nghĩ về cái đó một cách kỹ. Take cái gì đó into consideration. Alright, so let's go, Joseph. Show me a case in which you take your friend's criticism into consideration. Use criticism in your sentence. Please use criticize in your sentence. Let's go, Joseph. Maybe when we play
together in a badminton match, and it, when we lose, my friend will give me some criticism, and I think because I did something not good, so they give me the criticism. So I need to take that into consideration. Yeah. So you think that, oh, very good. And please remember the way to use the word criticism. Criticism, right? Three, okay. It has three syllables. Criticism, criticize, can critic. Do you want to become a critic? Okay, Nhã Hân, show me. Show me the reason why you want to become a critic. Show me, okay, show me, okay, the reason why you want to become a critic. And you have to imagine that you want to become a critic. And if you are a critic, what will you criticize? Let's go, Nhã Hân. You have to imagine. Yes. Let's go. Bây giờ mình đưa ra một cái tình huống, tại sao mình lại muốn làm một nhà phê phán, và mình phải tạo ra, mình phải tưởng tượng ra là tôi là một cái nhà phê phán, tôi muốn làm cái nghề này. Tại vì nếu mà mình gọi là mình muốn làm cái nghề phê phán thì mình phải tư duy đến cái ý tưởng là mình phê phán ai, mình chỉ trích ai, và tại sao mình lại muốn chỉ trích, tại sao mình lại muốn phê phán, tại sao là mình lại muốn nhận xét, để làm gì, để mang lại cái lợi ích cho cộng đồng, mà mang lại cái lợi ích gì. Ok, let's go. Ok, let's go with Bill. Okay, Bill, please help Nhã Hân, please. Nhã Hân, please listen to Bill first. If I have a critic, I think I want to become a critic, because if I'm a critic, I can criticize and judge everything that. Oh, okay, you say that if I'm a critic, I can criticize. It's like if I go swimming and we swim in the pool. What kind of sentence is that? All right, you say that if I am a critic, I will criticize. Okay, it's the same way as if I am a human, I can talk. It doesn't make any sense because when you are a human, you have a right to talk, and that is your instinct. All right, talking is an instinct. Talking is not an ability. So don't say such thing. If I'm a critic, I can criticize. You should say, you can say, if I'm a critic, I have many ways and I am allowed to criticize. Sometimes cannot show you the meaning of it, cannot show you, okay, a case in which you want to say that people allow you to do something because that is your job. Can is just, okay, a way to say that is my ability. All right. So please remember and please prepare. All right. So let's go to Zahan. Okay, Zahan, okay, show me show me a case in which you are a critic, and what will you criticize? What will you choose to criticize? Let's go, Zahan. If I a critic person, A critic. a critic, yeah, a critic, I will criticize my sisters. Yeah. Because my sister usually do everything in the wrong way, and I teach her so much, and I usually I usually say that she's do wrong, and She does wrong. So bad. that's right. Okay, so here, Hân and all everybody, okay, please. Judgment, comment. Okay, the same thing.
So here, I would like you guys to join in a debate with me. But that is not a debate. That is not a debate. This is like a situation making section. So let's go. I'm gonna be the first one. I judge you, and I love to judge you, Joseph, because my judgments are gonna make you much better. You were gonna change yourself, and you were gonna become a better person. So the way that I judge you is gonna be the way will that I will alter you to develop into a better person. Alter. All right. Comment. I have to comment you, Joseph and Bill, because you guys are boys. And sometimes you are very tricky. You never listen to me. So I have to comment you on your everything. And my comments are going to help you to recognize your weakness. That is comment, all right? We have the word comment like this. So here, mình đang có cái từ judge nhá, và từ judgment. Như vậy tôi thích phán xét bạn tại vì cái lời phán xét của tôi nó như thế này như thế nọ. Tôi thích phê bình bạn tại vì cái lời nhận xét của tôi nó như thế này như thế nọ. Tôi thích chỉ trích bạn tại vì cái lời chỉ trích của tôi nó sẽ giúp bạn ra sao. Tôi là một người chỉ trích tại vì tôi nghĩ rằng cái lợi ích của người chỉ trích là sẽ mang lại cái sự nhận thức cho người nghe. Đó là cái cách mà mình sử dụng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 và take consideration luôn. Ok, rồi ở đây thì khi mấy bạn học thì nó hay có những cái âm thanh là cái nhạc nha. Tại vì trong những cái lớp mà debate như thế này là không thể nào mà không có những cái giai điệu vào để cho nó mở tư duy ra. Alright, take cái gì đó into consideration là tôi cân nhắc. Tôi cân nhắc cái công việc này, tôi cân nhắc cái vị trí của một người chỉ trích. Tại vì tôi nghĩ rằng nếu tôi là một người chỉ trích, tôi sẽ được cho phép, chứ không phải là tôi có thể. Tại vì khi mình dùng cái từ có thể là mình nói về khả năng, và đôi lúc mình dùng từ có thể cũng có nghĩa là người ta cho phép mình. Nhưng trong một số trường hợp khi mà mình dùng cái từ có thể, nó sẽ làm cho người nghe nó rối. Cho nên để tránh việc mà làm cho người nghe nó rối thì mình đi thẳng vào trong những cái chữ mà tránh cái sự mà confusion, right? So you guys, I am gonna go for the very last one. Judgment. Every time you study with me, I always judge you. I always judge you, and sometimes I feel like you dislike my judgment. You don't favor judgment. So all right. So right now I'm gonna ask Joseph. Joseph, if you are judged by me, but wrongly judged by me, I judge you. I judge you, but that is not your mistake. But I still judge you. I still think that everything is because of you, and I blame everything on you. So if I judge you wrongly like this, how do you feel about my judgment? Let's go, Joseph. How do you feel about my judgment, and what will you do? Let's go, Joseph. Joseph, if you are speaking, you need to turn on your mic. And when waiting for Joseph, let's go to Nhã Hân, show me a critic, judgment. Let's go, Nhã Hân. My situation here is I judge you. I judge you because I want everything to be good for you. I always say that. And my judgments, sometimes make you feel very negative. And somehow, you are gonna become a pessimistic person because of my judgment. So if a teacher continues to judge you, what do you think about the judgments of that teacher? Is it good or bad? Let's go, Zahan. Yahan, please. Yahan, If a teacher judges me, I of course I feel very upset and quite confused. But I think teacher judge me because the they uh they want me to get high score in study and and I think
they are strict to me. Oh, very good. They are strict to you. What do you think about teachers? Oh, hello, Joseph. What do you think about strict teachers? And do you welcome judgments from teachers? Joseph, please. Do you welcome judgments from teachers? What do you think about strict teachers? Joseph, let's go. Um, yeah, I'm still welcome judgment from my teacher because if they right or wrong, I still agree with them because they are my teacher and they teach me at school and at life. That because my teacher teaches me, okay, teaches me at school, and they also teaches me about life. We don't say at life, about life. Very good, Joseph. Okay. Here, okay, Bill, okay, show me a case in which the teachers criticizes you and you still love or get a job of being a critic. Show me, please. Show me a case, please. Bill, please. Hmm, can you repeat the case, please? Yeah. Show me a case in which you still want to become a critic, although your teachers although your teacher keeps criticizing you badly at school. You I still think I want to become a critic just because I want to give out all of my thoughts about something that I don't like. very Mm, so maybe the teacher criticize me a lot just because something that I'm not good and make they wait, he or she doesn't feel good about me. uh, teacher criticize tức là động từ nguyên mẫu. Khi mà mình thêm khi nói về he she thì động từ nó sẽ thêm s trong tiếng Anh là criticizes, right? Take something into consideration. Let's practice this. Satisfy the desires of. Đây nha, mình sẽ dùng cái cấu trúc này nha các bạn. Tức được gọi là thỏa mãn cái gì đây? Thỏa mãn cái mà gọi là cái niềm khát khao của ai đó, thỏa mãn cái sự mong muốn của ai đó. Sự mong muốn là desire. Đây, cái này từ này nó giống như nó cũng được xem là một cái danh từ của từ want. Mình want có nghĩa là mình muốn, thì cái sự mong muốn, cái sự khát khao từ mình đang có cái từ được gọi là desire, rất là tuyệt vời ha, desire. Như vậy ở đây bây giờ mình sử dụng từ take cái gì đó into consideration, thỏa mãn cái sự mong muốn, làm satisfy the desires of. Offensive dùng cấu trúc của tính từ và dùng cái động từ trong tiếng Anh luôn. Let's go. Ôi, cái từ criticism là mấy bạn đã thành công rồi ha. Nhưng mà cái từ philosophy nó hơi khó thì để đó. Còn lại mấy cái từ này mình phải làm được cái từ satisfy of the desires rồi là coi như là mình đã xong khúc này. Và sau đó mình sẽ đi vào cái đoạn văn tiếp tục. Sẽ được nghỉ khoảng 5 phút thôi ha. Và lớp này thì bắt đầu vào lúc 7 giờ. Và thường thì 7 giờ 15 á, kéo đến 7 giờ 15 là do cái phần mềm nó xuất cái file chậm, đã xuất trước đó rồi, đã xuất link trước rồi, nhưng mà cái phần mềm xuất file chậm, cho nên là kéo đến 7 giờ 15 và sau đó thì nó đã đến lúc là 7 giờ 23 thì mấy bạn mới mới vào nữa. Thì bây giờ là đến 8 giờ 23 là đủ 1 tiếng, và sau đó thì mình vẫn dậy đúng 9 giờ thôi, tại vì mình đã trừ hao ra 1 tiếng nếu mà xui xui lâu lâu xui xui cái phần mềm nó kéo dài. Như vậy bây giờ là mình đủ 1 tiếng rồi ha, và tiếp tục mình học tiếp. Trước khi mình học tiếp thì mình sẽ có giải lao mình khoảng 5 phút thôi. Rồi bây giờ mình sẽ đưa cái này vào nè. Tôi cân nhắc cái gì đó thì là take cái gì đó into consideration. Cân nhắc có nghĩa là mình nhắc nhở bản thân mình để mình cân. Cân có nghĩa là người ta gọi là bạn cân được cái tim đó không, có nghĩa là đi bắn bốc á, cân được tim đó không, có nghĩa là mình có gánh được cái team đó không, mình có cover được cái work đó không. Can you cover the work for the team? Can you be the leader? Như vậy khi mình nói mình cân cái gì đó có nghĩa là mình có lo được cho người ta, take care of, mình
Cái từ lo của tiếng Việt, cái từ cân, cái từ gánh của tiếng Việt, gánh team á, gánh đội á, thì nó có nghĩa là mình lo được cho người đó, mình lo được cho cái đội của mình. Lo là gì? Chính xác là gì? Mình quản lý được, mình kiểm soát được, và mình gọi là mà mình lãnh đạo được. Quản lý là manage, kiểm soát là control, right? Lãnh đạo là gì? Là lead trong tiếng Anh đó. Rồi ở đây mình sẽ vô hai chữ này, vô tới nè. Alright, tới ở đây thì mình đang có cái chữ này. Thứ nhất là phải sai, take something into consideration, and then we need to use satisfy the desires of, offensive, offend, confused, confuse as an action verb, confuse as an action verb. Đây là những cái từ mà mình đã gặp dưới nha, mấy bạn phải xài được nha, trong cái case của mấy bạn tự tạo ra. Ai cũng có một cái niềm khát khao và cái sự mong muốn. Đây là cái tiếng Việt của mình đang dẫn dắt cho mấy bạn biết ý tưởng nha. Ai cũng có một cái sự khát khao, cho nên thì khát khao nào thì nó cũng phải được thỏa mãn. Khi tôi có một cái sự mong muốn là tôi muốn bạn thỏa mãn cái sự mong muốn của tôi, bạn phải đáp ứng được cái sự mong muốn của tôi thì tôi sẽ làm cái công việc này. Và cái công việc của tôi là cái công việc là một người phê phán trong một cái công ty lớn. Và khi mà tôi vào công ty lớn làm, ok, thì bạn phải đáp ứng được cái nhu cầu của tôi. Nhu cầu là demands, nhu cầu là needs. Và tôi có những cái sự mong muốn, tôi muốn làm việc ở cái văn phòng này, tôi muốn làm việc ở cái bàn này, thì bạn phải thỏa mãn cái sự mong muốn của tôi. Và khi tôi làm việc thì tôi làm việc với một số người, và một số người cái xúc phạm tôi bằng lời nói. Cái xúc phạm là dùng từ offend. Còn bây giờ mình không thích dùng hành động thì mình có thể dùng cách tính từ là những cái lời nói của những người đó thật sự rất là xúc phạm. Cho nên là mình dùng tính từ tôi cảm thấy tôi bị rối bởi những cái lời nói của người đó và cái cách làm của công ty. Và tôi chọn cái cách là tôi sẽ kiểm soát cảm xúc của tôi. Và thay vì tôi cảm thấy bối rối, tôi cảm thấy rối, tôi sẽ làm cho người khác, tôi sẽ làm rối người khác. Thì ở đây mình đang dùng từ confuse là mình làm rối ai đó. Thay vì mình bị rối thì mình làm rối người khác, tại vì tôi thích, ok, tôi thích ảnh hưởng, tôi thích tác động tâm lý lên người khác, tại vì họ đã tác động tâm lý lên tôi. Thì đây là một cái gọi là đây là một cái cuộc chơi của tôi, ví dụ như thế. Alright guys, I'm gonna be the first one to talk. For example, Joseph, okay, always talks about something in a very nice way, and I always, okay, take Joseph's comments into consideration. For example, Bill and Johan, okay, you guys, okay, always speak in English, but not in the right way, in a wrong way, grammatically, okay, grammatically wrong. So that is why I have to take everything that you say into consideration. When I take your words into consideration, I will be able to judge you. And after you listen to me, okay, judging you, you will recognize that my judgment is very useful for you. And if you take my judgment into consideration, you will become a better person, because judgments will help you to change. Sometimes I will try to offend you, and my offensive words will hurt you. I know that. But this is the only way for me to impact you. And the way that I teach is going to make you feel confused, because lots of words, lots of grammar, but everything we learn is by speaking skill. So I choose to confuse you by speaking skill. This is the way that I do, okay, to confuse you. I use words to confuse your thoughts. I use lots of words and lots of sentences to confuse you. And when you are confused, you will not be able to answer me. So how do I make you confused? I use words, I use, okay, speaking skill, and also writing skill. I write everything on the board. I speak to you guys, and these two actions are used to confuse you.
Alright. So here, okay, let's talk. That is the way that you use. Đó là cái cách mà mấy bạn dùng nha. Mấy bạn dẫn dắt á, xong mấy bạn đưa ra những cái từ đó thì người khác mặc định người ta sẽ hiểu thôi, chứ nó không khó. Rồi ở đây nhé. Let's go. If you are confused, do you want to confuse people to make them feel the same way that you feel? Joseph, please. If you are confused, do you confuse people? Do you choose to confuse people to make them feel the same way that you feel? Let's go, Joseph. You are confused and you choose to confuse people because they make you confused. Make ai đó cộng cho tính từ là mình làm cho ai đó cảm thấy bối rối, người đó làm cho bạn cảm thấy rối. People make you confused. And will you choose to confuse people because you want to play back? Let's go, Joseph. I recall that. Maybe no, because first thing I will do is I will find the way to solve it. If they give me a question and I don't know anything about that, first thing I do is find the answers, and then maybe if I want to play them back, I will find another question that I know and they don't know anything about that. I will ask them. Very good. Very good. Okay, so here bây giờ mình sẽ gửi cái bài này cho mấy bạn nha, sẽ chụp hình lại nè. Và mấy bạn hãy tạo ra một cái tình huống nha. Tất cả những cái từ này trong một cái tình huống. Mấy bạn đang có tầm khoảng từ 5 cho đến 10 phút, hoặc là maximum là 15 phút, có nghĩa là 8:45 sẽ gửi được một cái đường link này, để coi coi mấy bạn có thuyết trình được hay không. Mình học đọc hiểu nhưng mà sẽ có học 2 ngày đọc hiểu rồi, và sẽ có 1 ngày để mình vận dụng những cái từ vựng của đọc hiểu vào trong văn nói, và để chỉnh ngữ pháp, để chỉnh nói. Rồi sau đó mình sẽ quay lại cái bài đọc hiểu. Và mấy bạn hãy nhớ bên teacher sẽ làm những cái podcast, ok, để giải thích từng câu từng chữ bằng tiếng Việt nha, cũng như là bằng tiếng Anh. Sẽ có cái video giải thích Anh và sẽ có cái video giải thích Anh Việt, cả hai cái nha, Anh và Anh Việt, để cho mấy bạn nghe Anh để mấy bạn luyện được cái tiếng Anh. Còn nghe Anh Việt là khi mà mình rối quá rồi, bí quá rồi mình mới qua tiếng Anh Việt nha. Rồi, ok, và bây giờ sẽ tắt cái đường link, giải lao trong vòng 5 phút và chuẩn bị bài trong vòng 10 phút. 8:45 gửi link kiểm tra coi mấy bạn làm được hay không. Alright, I'm gonna end the Zoom now. And 8:45 I'm gonna send you. Teacher ơi, hôm nay cho em off 6 luôn teacher, tại mai em học bài cho mai kiểm tra đó teacher. Oh, I know. Yeah. Okay, so you can be off, but tomorrow please make a presentation video and send it to me, okay? Dạ. Dạ Hân với Gia Hân cũng vậy á teacher. Bill cũng vậy đúng không? Mấy tụi em là đang trong cái phổ thông ra cái gì nè? Dạ đúng rồi. Không có Dạ sao. em dạ em thì không. Ủa sao bên em nó dễ dàng hơn nè. Mấy bạn kia. tại em tại em đang học cơ sở. Ủa vậy luôn á hả? Trời trời, thì mọi người cứ tưởng em là đang là phổ thông không Bill. Vậy ra Dạ. tao to. Ok, như vậy Bill phải xuất ra một cái video thuyết trình, nhưng mà em phải ngồi như thế trời vậy nè. Mà mấy bạn khác là Joseph với Gia Hân out đi. Tại vì mình học xong rồi đó, 1 tiếng là xong rồi. Còn tiếng sau thì sẽ hỗ trợ những cái ca khác nha. Ca khác mà học xuôi nha, mà ca khác nha, những cái ca sau á mà đang dính vào một cái đoạn văn như thế này mà không có kêu sản xuất cái gọi là ca sau, chỉ học để lấy cái từ vựng thôi, và sắp xếp từ vựng là teacher nói một câu tiếng Việt mà mấy bạn ra một câu tiếng Anh, thì cái đó đó thì mình sẽ gọi là sẽ phải học xuyên suốt. Còn mà cái ca nào mà vận dụng từ vựng á thì mình sẽ cho mấy bạn làm clip. Nhưng mà ca này bây giờ là 8:40 rồi, thì còn có vài phút nữa thôi, thì mấy bạn có quyền được off sớm nha. Giờ như anh Joseph thì off sớm mà không cần làm bài, ngày mai gửi video thuyết trình cũng được. Còn Bill thì bắt buộc trong ngày hôm nay em đưa ra một cái video thuyết trình đi. Ừ. Và Dạ em vâng. nhưng mà em rảnh đúng không? Em thử viết giùm teacher một cái bài được không?
sử dụng những cái từ này để coi coi cái cách mà em viết á, nó có ra được không. Dạ được. Em thích ngồi viết trên máy cũng được, em thích ngồi viết trên iPad cũng được, tại vì teacher. Vậy em viết một bài xong em thuyết trình về bài đó luôn được không? Tiếp. Đúng rồi á, em sử dụng tất cả các từ này em viết ra cái bài đó và em thuyết trình luôn. Dạ rồi. Nhưng mà teacher sẽ sửa bài mà công khai cái bài đó trên mạng đó nha. Dạ. Alright, và gửi cái file Word nha, chứ không có gửi cái file PDF nha bạn Bill. Vâng, em gửi Google Drive. Oh, yeah, very good. Alright, so I'm gonna end the Zoom now. Thanks a lot, Joseph, Sally, and Bill. Let's go.